Chào mừng các bạn đã đến với TVT Movie. Mời các bạn cùng tìm hiểu về tiểu sử Putin cùng hành trình trở thành vị tổng thống vĩ đại nhất nước Nga của ông qua video sau đây nhé. Chắc hẳn đã không ít lần bạn thấy cái tên Putin xuất hiện trên mạng xã hội. Ông được coi là vị tổng thống vĩ đại nhất nước Nga, niềm tự hào của người Nga. Nếu bạn quan tâm đến người đàn ông quyền lực nhất thế giới này, suốt gần 20 năm giữ chức tổng thống, người Nga vẫn bền bỉ dành trọn tình yêu và niềm tin cho chỉ một con người. Đó chính là Putin, vị tổng thống vĩ đại nhất nước Nga. 1. Putin là ai? Tên đầy đủ: Vladimir Vladimirovich Putin là một chính trị gia người Nga và hiện đang giữ chức tổng thống của Liên bang Nga. 2. Tiểu sử Putin. Tổng thống Nga thường được biết đến với cái tên Putin. Ông có tên đầy đủ là Vladimir Vladimirovich Putin. Putin sinh ngày 7 tháng 10 năm 1952 tại Leningrad, St. Petersburg hiện nay. Ông sinh ra tại Leningrad, hiện nay là Saint Petersburg. Đây cũng là quê hương của người đàn ông quyền lực xứ Bạch Dương. Saint Petersburg nằm trên một loạt đảo nhỏ trong châu thổ sông Neva. Đây là thành phố cố đô của Nga. Hiện nay, Saint Petersburg, thành phố lớn 2 ở xứ sở Bạch Dương, chỉ sau Moscow. Tiểu sử tổng thống Nga ghi lại, ông Putin sinh ra trong gia đình nghèo ở ngoại ô Leningrad. Mẹ ông làm việc tại nhà máy, còn cha là lính hải quân Liên Xô và từng bị thương trong Thế chiến II. 3. Cuộc đời và sự nghiệp đỉnh cao của Tổng thống Nga Putin. Thời niên thiếu và thanh niên của Tổng thống. Theo thông tin trong những cuốn sách về tiểu sử Putin, vị tổng thống vĩ đại nhất xứ sở Bạch Dương, ông Putin đã trải qua những ngày tháng tuổi thơ lớn lên trong sự nghèo khó, với bố là lính hải quân, mẹ là công nhân và ông nội là đầu bếp. Suốt thời niên thiếu, ông Putin cùng gia đình sống ở tầng trên cùng của tòa nhà 5 tầng cùng với 2 gia đình khác. Họ thậm chí phải dùng chung khu vực nấu ăn. Gia đình Putin may mắn hơn một chút khi được sở hữu căn phòng rộng nhất. Trong cuốn tiểu sử của ông, Otep Volgolitsa, tiêu đề tiếng Anh là First Person, người số 1, Putin tự nhận rằng mình có một thời niên thiếu khá dữ dội. Ở trường, ông chơi đấm bốc, judo và luôn sử dụng những đòn giáng hiệu quả. Ông Putin theo học tại Đại học Leningrad và không hẳn là một học sinh đặc biệt xuất sắc. Ông nổi tiếng bởi thành tích đáng kể với môn judo và các môn võ khác, chứ không phải về kiến thức học trong trường. Tốt nghiệp đại học, ông Putin trở thành điệp viên thuộc Ủy ban An ninh Nhà nước Liên Xô, KGB, với tư cách là sĩ quan tình báo. Đây vẫn luôn là niềm mơ ước của chàng thiếu niên Putin kể từ khi mới học lớp 9. Từ đây, con đường dấn thân để trở thành chính trị gia của ông chính thức bắt đầu. Putin đã thay đổi nước Nga như thế nào? Người Nga rất tin tưởng và tôn sùng Tổng thống Putin. Thậm chí đã có những cuộc thăm dò và câu trả lời cho sự tin yêu vô điều kiện này chính là vì Putin đã lấy lại vị thế và lòng tự hào cho người Nga. Trong suốt những năm cầm quyền, Tổng thống Putin đã có những thành tựu đáng kể trong cuộc cải tổ nước Nga, với mục tiêu chính là lấy lại vị thế của nước Nga trên mọi mặt trận. Kể từ khi nhậm chức tổng thống nhiệm kỳ đầu tiên, ông Putin được giới truyền thông ca ngợi vì đã phục hồi sức mạnh của đất nước sau những năm cầm quyền gây hỗn loạn của Yeltsin. Khôi phục vị thế. Dưới thời ông Putin, Nga đã khôi phục vị thế địa chính trị ở một số khu vực trên thế giới. Họ giành lại tầm ảnh hưởng ở Trung Đông, bán hệ thống phòng không cho thành viên NATO Thổ Nhĩ Kỳ, giao dịch vũ khí với đồng minh chủ chốt của Mỹ, Ả Rập Xê Út. Nga cũng đang hướng tới mở rộng tầm ảnh hưởng tại khu vực châu Phi và trên toàn cầu. Nếu bạn so sánh Nga của ngày hôm nay với Nga của năm 2000, khi ông Putin lên nắm quyền, đất nước này đã tốt hơn rất nhiều. Thomas Graham, một cựu quan chức cấp cao của Mỹ về chính sách Nga, cho hay. Tổng thống Putin từng phát biểu, Liên Xô trước đây luôn phải chơi trò đuổi bắt. Hiện thời, chúng ta đang trong một tình trạng đặc biệt trong lịch sử hiện đại. Các đối thủ của Nga đang phải cố gắng đuổi theo chúng ta. Tăng trưởng tài chính vượt bậc. Chính phủ Nga hiện đang có một trong những bảng cân đối chi tiêu lành mạnh nhất trên thế giới, nhận được đánh giá cao từ các tổ chức xếp hạng và Quỹ tiền tệ quốc tế IMF. Nga đang trong tình trạng thặng dư ngân sách, duy trì các khoản nợ ở mức thấp và sở hữu một trong lượng dự trữ ngoại tệ và vàng lớn nhất thế giới. Mục đích của Nga là tạo nên pháo đài tài chính, giúp họ có thể vượt qua các lệnh trừng phạt dồn dập từ phương Tây, đồng thời củng cố năng lực của Nga giữa những cơn bão kinh tế như giá dầu giảm hoặc suy thoái kinh tế toàn cầu. Một điều nữa phải ghi nhận trong 2 thập niên ông Putin điều hành Nga là việc tỷ lệ lạm phát đã được kiểm soát cũng như tuổi thọ trung bình tăng lên. Nga cùng với sự hỗ trợ từ một số nước khác đang xây dựng rào cản để bảo vệ nền kinh tế Nga khỏi những rủi ro của hệ thống tài chính dùng đồng USD và ảnh hưởng của những lệnh trừng phạt trong tương lai. Quân đội. Trong nhiệm kỳ thứ 2, Putin đã tiến hành cải cách lực lượng vũ trang đã lỗi thời. Tỷ lệ chi cho quốc phòng trên tổng GDP của Nga hiện cao hơn Mỹ, đạt mức phân bổ 81 tỷ USD trong năm 2015.
Thế giới đa cực. Quan điểm đối ngoại của Putin là Nga cùng Trung Quốc sẽ giữ vai trò đối trọng sức mạnh quân sự và chính trị của Mỹ. Khác với Yeltsin, Putin thể hiện rõ quan điểm cứng rắn với Mỹ. Tuy nhiên, Nga và phương Tây không hẳn lúc nào cũng ở thế đối lập. Các nhà ngoại giao của ông Putin đã có đạt được tiến bộ đáng kể trong việc đàm phán với các đồng minh và đối thủ quốc tế về vấn đề vũ khí hạt nhân. Thúc đẩy hợp tác với khu vực châu Á. Luôn là tiếng nói lớn ủng hộ thế giới đa cực, Putin trong những năm gần đây đã thúc đẩy hợp tác kinh tế và quân sự với các nước châu Á. Động thái này của ông cũng đạt được nhiều thỏa thuận tích cực như thỏa thuận khí đốt lớn với Trung Quốc, xuất khẩu công nghệ đường sắt đến Triều Tiên. Mối quan hệ ngày càng xấu đi với Liên minh châu Âu. EU là một trong những nguyên nhân Nga hủy dự án đường ống dẫn dầu tới Bulgaria và điều này càng làm Nga tăng tốc hướng đến châu Á. Tại sao Putin làm tổng thống lâu? Putin với lòng tự tin dân tộc luôn cống hiến hết mình với tình yêu bất diệt trở thành lý tưởng với nước Nga. Như ông từng phát biểu, nếu muốn giữ bản sắc, cần nuôi dưỡng lòng yêu nước, nếu không, đất nước này sẽ không thể tồn tại, sẽ sụp đổ từ bên trong. Bằng trí tuệ, tài năng và bản lĩnh của mình, Putin đã thuyết phục cho người dân Nga thấy rằng ông, người đứng đầu nước Nga, luôn hành động vì đất nước Nga, luôn đặt quốc gia lên trên hết. Đây chính là lý do ông giữ chức tổng thống của nước Nga qua rất nhiều nhiệm kỳ. Các bạn đang xem video trên kênh TVT Movie, hãy nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất nhé. 4. Các nhiệm kỳ tổng thống Nga của Vladimir Putin. Tính đến thời điểm hiện tại, Tổng thống Putin đã giữ chức Tổng thống Nga trong 4 nhiệm kỳ. Nhiệm kỳ đầu tiên, cuộc bầu cử Tổng thống được tổ chức ngày 26 tháng 3 năm 2000. Putin đã thắng cử ngay từ vòng đầu tiên. Nhiệm kỳ thứ hai, ngày 14 tháng 3 năm 2004, Putin thắng cử nhiệm kỳ 2 với 71% số phiếu bầu. Khi nhiệm kỳ thứ hai sắp kết thúc, nhiều người đã đề nghị sửa đổi hiến pháp Nga để cho phép Putin ra tranh cử Tổng thống lần thứ 3. Tuy nhiên, ông đã từ chối điều này và tuyên bố dù không ở cương vị Tổng thống, ông vẫn muốn có ảnh hưởng đến tình hình chính trị của nước Nga. Nhiệm kỳ thứ 3, ngày 4 tháng 3 năm 2012, Putin đắc cử Tổng thống Nga nhiệm kỳ thứ 3 với 63,6% số phiếu bầu. Phe đối lập với ông đã liên tục cáo buộc bầu cử bị gian lận. Nhiều cuộc biểu tình chống Putin đã diễn ra ngay trong và sau chiến dịch tranh cử Tổng thống. Nhiệm kỳ thứ 4, Putin đã giành được chiến thắng áp đảo trong cuộc bầu cử Tổng thống năm 2018 với hơn 76% phiếu bầu. Nhiệm kỳ thứ 4 của Putin bắt đầu vào tháng 5 năm 2018. Năm, đời tư của Tổng thống Putin. Vợ của Tổng thống Nga là ai? Là một trong số những chính trị gia quyền lực nhất trên thế giới, cuộc sống cá nhân của Tổng thống Putin vẫn luôn là đề tài thú vị với giới truyền thông, trong số đó là thông tin về gia đình riêng của ông. Tổng thống Nga Vladimir Putin có cuộc hôn nhân dài 30 năm với bà Lyudmila Alexandrovna Putina. Bà Lyudmila Putina, vợ cũ của Tổng thống Nga Putin, sinh năm 1958 trong một gia đình cơ bản, bố làm công nhân và mẹ làm thu ngân ở thành phố Kaliningrad. Hai người quen nhau tại thành Leningrad vào đầu những năm 1980 qua một người bạn chung giới thiệu. Lyudmila được đánh giá là một cô gái xinh đẹp, thông minh và có tham vọng. Năm 1986, bà Lyudmila tốt nghiệp ngành văn học và ngôn ngữ Tây Ban Nha thuộc khoa văn học của trường đại học tổng hợp Leningrad vào năm 1986. Ngoài ra, bà còn thông thạo 3 ngoại ngữ, Pháp, Đức và Tây Ban Nha. Sau khi kết hôn, bà Lyudmila giảng dạy tiếng Đức tại trường đại học tổng hợp Leningrad. Cuộc hôn nhân của bà và Tổng thống Vladimir Putin có kết quả là hai cô con gái Maria, sinh năm 1984 và Katerina sinh năm 1985. Cả hai người con của ông Vladimir Putin đều được tách ra khỏi sự chú ý của công chúng, thậm chí sử dụng danh tính giả để tránh tầm ảnh hưởng từ người cha vĩ đại của mình. Sau khi ông Putin đắc cử Tổng thống vào năm 2000, bà trở thành đệ nhất phu nhân Nga. Không giống như nhiều đệ nhất phu nhân khác, bà Lyudmila là người vợ kín tiếng sống lặng lẽ bên cạnh Tổng thống Nga Putin. Tháng 6 năm 2013, Tổng thống Putin và bà Lyudmila chính thức tuyên bố ly hôn sau 30 năm chung sống trên kênh truyền hình quốc gia 2016. Vợ cũ của Tổng thống Putin tái hôn với người chồng kém mình 21 tuổi và đổi sang họ Cherezhnaya. Vợ mới của Tổng thống Putin là ai? Có nhiều nguồn tin cho rằng Tổng thống Putin đã bí mật kết hôn với người tình bí mật, tuy nhiên, vẫn chưa có thông tin chính thống về vấn đề này. Giới truyền thông vẫn luôn đặt câu hỏi liệu ông Putin có kết hôn lần nữa hay không. Trong cuộc họp báo thường niên, hồi tháng 12 năm 2018, một phóng viên đã hỏi Tổng thống Putin khi nào kết hôn và phu nhân của ông là ai. Ông Putin hài hước đáp, anh đã lấy vợ chưa? Anh cũng muốn tôi thế à? Là một người khuôn phép, đến một ngày, tôi cũng sẽ phải làm điều đó. Hồi tháng 3 năm 2020,
Khi đang có chuyến thăm thành phố Ivanovo, Tổng thống Nga Vladimir Putin bất ngờ nhận được lời cầu hôn của cô gái 28 tuổi Yulia Hilova. Yulia chia sẻ cô đã ngưỡng mộ Tổng thống Putin từ lâu. Nhà lãnh đạo Nga dường như khá bối rối trước lời cầu hôn bất ngờ của cô Yulia, nhưng ông cũng gửi lời cảm ơn tới cô và nói sẽ suy nghĩ về điều đó. Đến hiện tại, thông tin về người phụ nữ mới của Tổng thống Nga vẫn luôn là một bí ẩn. 6. Những câu chuyện về Putin. Xung quanh Putin huyền thoại có những câu chuyện rất thú vị. Ngoài là một chính trị gia quyền lực, Tổng thống Putin cũng là một người rất yêu quý động vật và yêu thích thể thao. Cùng khám phá những câu chuyện thú vị về Putin nhé! Putin bị đưa nhầm vào danh sách tội phạm. Đài truyền hình MTV3 của Phần Lan hôm qua cho biết Tổng thống Nga Vladimir Putin đã bị đưa vào danh sách tội phạm do ông có liên hệ với câu lạc bộ xe mô tô phân khối lớn Nike. Sự việc sau đó được xác định do sự nhầm lẫn của giới chức Phần Lan. Bộ trưởng Nội vụ Phần Lan Päivi Räsänen đã gửi lời xin lỗi chân thành tới Tổng thống Putin vì sai sót này. Tổng thống Nga cho biết ông sẽ không can thiệp vào vụ việc. Tôi không nghĩ việc đó đòi hỏi bất cứ hành động nào từ phía Nga. Theo như chúng tôi biết, phía Phần Lan đã tự nhận ra sai sót kịp thời, phát ngôn viên Tổng thống Dmitry Peskov nói. Yêu động vật và từng muốn được gắn thiết bị theo dõi cho cún cưng. Thủ tướng Nga Putin nổi tiếng là người yêu động vật, đặc biệt là cô cún cưng Ni. Ông thường dẫn nó theo khắp nơi, thậm chí trong cả những buổi tiếp chính khách nước ngoài. Truyền thông Nga từng đưa tin về cuộc đối thoại thú vị của Tổng thống Putin với Phó Thủ tướng của mình. Khi nào thì tôi có thể mua một hệ thống tương tự cho cô Ni để nó không thể đi quá xa? Putin hỏi Sergei Ivanov khi Phó Thủ tướng này trình lên kế hoạch phóng 3 vệ tinh định vị mới. Loại xích cổ dành riêng cho chó này sẽ được bán ở các cửa hàng từ tháng 7 năm 2008. Ivanov trả lời Putin một cách nghiêm trang. Putin cũng từng được tặng một chú hổ con thuộc loài Amur quý hiếm nhân sinh nhật lần thứ 56 của mình. Putin rất thích thể thao và có lối sống rất lành mạnh. Theo Ben Zuza, nhà báo của trang Newsweek, Tổng thống Nga rất chú trọng việc rèn luyện thể lực và có thể chơi tốt nhiều môn thể thao khác nhau như bơi lội, trượt tuyết. Ông cũng thích võ thuật, cưỡi ngựa, lái mô tô phân khối lớn, lặn, câu cá. Putin rất giỏi võ. Những tài liệu về tiểu sử của Putin đều ghi nhận, ngay từ hồi còn niên thiếu ông đã là một bậc thầy trong các môn võ judo và sambo, từng giành được giải vô địch Leningrad năm 1976. Ông Putin từng đạt đai đen 8 đẳng trong môn võ judo, đai 8 đẳng trong môn võ Kyohin Karate, đai 8 đẳng trong môn võ Taekwondo. Tới giờ tập luyện thể thao và luyện võ vẫn là một hoạt động thường xuyên của ông Putin. Được biết, Tổng thống Putin thường hay làm việc đến đêm khuya, nhưng không bao giờ dùng đến rượu, trừ các bữa tiệc chính thức. Theo truyền thông Nga, ông Putin muốn xây dựng hình ảnh một nhà lãnh đạo không dùng đồ uống có cồn. Tổng thống Putin không có nhu cầu dùng mạng xã hội. Theo người phát ngôn của Tổng thống Putin, nhà lãnh đạo Nga thích đọc báo và tạp chí đồng thời sử dụng Internet để tiếp nhận thông tin mới. Tuy nhiên, ông Putin không sử dụng điện thoại thông minh, phần lớn lý do bởi thiết bị này có thể khiến nhà lãnh đạo Nga bị lộ thông tin cá nhân, cũng như các thông tin quan trọng khác có thể đe dọa tới an ninh quốc gia. Putin được đánh giá là gợi cảm thứ nhì ở Nga. Có rất nhiều những bức ảnh Thủ tướng Nga với cơ thể cường tráng khỏe mạnh. Ông từng được tạp chí Sex và The City xếp vào vị trí thứ 2 trong bản danh sách chính trị gia gợi cảm trên số tháng 9. Đứng đầu danh sách này là cựu lãnh đạo phe đối lập Boris Nemtsov. Lời tiên tri của bà Vanga về ông Putin. Theo tờ Daily Post của Anh, bà Vanga từng tiên đoán rằng ông Vladimir Putin và nước Nga sẽ thống trị thế giới. Năm 1979, trong một cuộc gặp với nhà văn Valentin Sidorov, bà Vanga nói, tất cả sẽ tan ra, như băng vậy, chỉ có một người không bị ảnh hưởng, vinh quang của Vladimir, vinh quang của nước Nga. Trước khi chết, Vanga cũng đã tiên đoán về tương lai vinh quang cho nước Nga. Theo quan điểm của bà, Nga sẽ là siêu cường duy nhất của thế giới, không ai có thể ngăn cản Nga. Hàng triệu người tin tưởng Vanga nói rằng bà có khả năng ngoại cảm và giao tiếp với người ngoài hành tinh. Bà Vanga là nhà tiên tri mù nổi tiếng với những dự đoán về tương lai. Hàng triệu người tin tưởng Vanga nói rằng bà có khả năng ngoại cảm và giao tiếp với người ngoài hành tinh. Thực tế chứng minh, nhiều dự đoán của bà về các sự kiện thế giới đã đúng và trở nên nổi tiếng. Ví dụ như sự trỗi dậy của IS và sự sụp đổ của tòa tháp đôi ở New York ngày 11 tháng 9. Các chuyên gia tính toán rằng 68% lời tiên tri của bà đã thành sự thật, còn những người tin tưởng cho rằng con số này là 85%. Hy vọng rằng những thông tin về tiểu sử Putin sẽ giúp bạn có thêm nhiều thông tin về vị tổng thống vĩ đại này. Cảm ơn bạn đã theo dõi video. Dành tặng chúng mình một like và subscribe channel
để TVT Movie có thêm động lực chia sẻ nhiều video về những nhân vật nổi tiếng nữa nhé.